So let's hope that this week everyone will have a much better week. Và hy vọng rằng là cái tuần này chúng ta sẽ có một tuần tuyệt vời hơn. People in the Hanoi, I think they are opening up tomorrow, right? Và tôi nghĩ rằng những người ở Hà Nội thì ngày mai sẽ được nới lỏng giãn cách hơn. And I hope that the rest of the country will be wide open for us to do business. Tôi cũng hy vọng rằng là cả đất nước của chúng ta sẽ mở rộng nới lỏng ra cho chúng ta để có thể làm kinh doanh. And when this happens, và khi cái điều này nó diễn ra, we must all be ready for it. Thì tất cả chúng ta đều phải sẵn sàng cho nó. Yeah, get back to work, start something really big, all right, make a difference. Và quay lại làm việc, phải bắt đầu một cái thứ gì đó nó thật sự là lớn, làm nên cái điều khác biệt. So yes, there's a lot of possibility now. Vậy thì đúng vậy, có rất là nhiều cái thứ khả thi bây giờ. Whenever we look at things very positively. Khi mà chúng ta nhìn mọi thứ nó tích cực. Yeah, one of the biggest challenge is getting ourselves to start approaching opportunity. Yeah. Vậy thì có một cái điều quan trọng đó chính là phải bắt đầu bản thân để có thể là tiếp cận. Sometimes opportunity strike once only in our life. Vậy thì cái tiếp cận ấy nhiều khi nó chỉ có ghi bàn một thôi. The people that we meet. Nhưng mà cái người mà chúng ta gặp. Alright, the people that we meet only comes by once maybe. Người ta chỉ có thể là đến một lần thôi. So we must be able to grab every opportunities. Thế nên là chúng ta phải nắm bắt tất cả những cái cơ hội. It is really interesting that I spoke in Alps and there's this 12 years old lady, younger, that messaged me. Yeah? Và có một cái người rất là trẻ ở trong cái chương trình ép đã nhắn tin cho tôi. In a Facebook. Ở trên Facebook. He asked me, sir, can I, she tried to speak English. Và bạn biết không, cô ấy chỉ có 12 tuổi thôi, cô ấy cố gắng nói tiếng Anh. But the spirit was really good. Nhưng mà thực sự ấy là cái thái độ, cái tinh thần ấy nó khá là tốt. She says that she wants to learn English. Cô ấy nói rằng là cô ấy muốn học tiếng Anh. She impressed me with the 12 point of sales that she learns from Alps. Và cô ấy đã cố gắng để có thể là khiến cho tôi ấn tượng bởi 12 cái bước bán hàng cô ấy học ở trong app. And she keep repeatedly tell me, says like, teacher, I want to learn from you, Ken. Và cô ấy liên tục nói với tôi rằng là tôi muốn học từ bạn, cái là tôi muốn học từ thầy. And she's amazing. She was only 12 years old. Và thực sự là cô ấy mới chỉ có 12 tuổi thôi. And the more interesting thing is that I didn't reply in Facebook. Và có một cái điều thú vị là chính là tôi không có rep lại cô ấy trên Facebook. Instead, she contacted me in WhatsApp. Và cô ấy thấy tôi không có nhắn tin lại trên Facebook thì cô ấy kết nối lại với tôi trên WhatsApp. Wow, that's what I was very impressed about. Đấy thực sự là khiến cho tôi cực kỳ là ấn tượng. Yeah, so I talked to her a little bit. Và tôi cũng nói chuyện với cô ấy một chút. Yeah, so that spirit is good, and I think that she is trying to do something positive for her life at the age of 12. Vậy thì tôi cảm thấy rằng là cái tinh thần nó rất là tốt và cô ấy đang cố gắng để làm cái gì đó nó khác biệt cho cái cuộc sống ở trong độ tuổi là 12. So what she's trying to do is she's trying to seize snatch every opportunity that comes to learn. Vậy thì những cái gì cô ấy là cố gắng làm đó chính là tận dụng tất cả những cơ hội đến để có thể học. And it was very unusual for a 12 years old little girl. Và thực sự là nó là cái điều không bình thường dành cho một cô bé 12 tuổi. And actually, I appreciate. Và nhưng mà thực sự là tôi rất là đánh giá cao. Each time a salesperson become more and more persistent on me. Và mỗi cái lần ấy mà những cái người kia người ta cảm thấy những cái người bán hàng người ta càng kiên trì với tôi. They keep calling me. Người ta liên tục là gọi tôi. Actually, as a person, I felt that I like this sort of person because they actually approach, and if I say no, they keep calling back on me, Vậy thì thực sự nếu mà đứng trên góc độ bán hàng ấy là tôi thích cái kiểu người như thế, bởi vì là nếu mà tôi nói là không ấy thì cô ấy cứ liên tục là tìm những cái cách để có thể tiếp cận. That shows that he or she is very interested in doing business with me. Và cái điều đấy nó thể hiện rằng là người ta cực kỳ hứng thú để làm kinh doanh với tôi. Yeah, and I think that while we always think as a salesperson, we call people too much, they won't like us and all that sort of thing. You'll be surprised. Và thực sự nếu mà bạn nghĩ rằng là chúng ta là cái người bán hàng, chúng ta gọi người ta quá nhiều, người ta không thích ấy, thì bạn sẽ bị ngạc nhiên. Very often when we keep thinking too much, thường nên là nếu mà chúng ta nghĩ quá nhiều. Thinking too much like, oh yeah, if I call the person, what if the person said that, you don't like me, and then he don't want to me to approach anymore, he cut away me as a friend, and so on. We tend to be very negative.
Và khi mà chúng ta suy nghĩ như thế, chúng ta nghĩ rằng là nếu mà tôi gọi nhiều quá thì tôi làm phiền họ thì sao? Tôi gọi nhiều quá thì người ta không thích thì sao? Người ta không có làm bạn với tôi nữa thì sao? Và chúng ta thường sẽ suy nghĩ tiêu cực. On the flip side of it, Lật ngược lại, people might think differently. Yeah, có thể rằng là người ta có thể nghĩ khác đi. I give you another real example. Tôi đưa cho bạn một cái ví dụ thực I tế. have a friend that is a multi-millionaire in Singapore, Tôi có một cái người bạn là đa triệu phú ở bên Singapore and he invested into business và anh ấy đầu tư vào trong kinh doanh. a few years ago. Và tôi có một vài cái năm trước, He wanted to invest into a program that he wanted me to develop, anh ấy muốn đầu tư vào một cái chương trình mà anh ấy muốn tôi phát triển. and it was a a wealth management program, financial management program. Đó là một cái chương trình về quản lý về tài chính. And in charge, he wanted to build a investment training business. Và anh ấy muốn xây dựng một cái business về đào tạo đầu tư. And I was the one that developed it. Và tôi là cái người phát triển nó. So I came out with a whole product concept. Vậy thì tôi đã đưa ra với cả một cái ý tưởng về sản phẩm. Remember, he's a multi-millionaire. Anh nhớ rằng là anh ấy là cái người đa triệu phú nha. And as I showed him my ideas and my concepts, Và khi mà tôi chia sẻ cho anh ấy cái ý tưởng của tôi cũng như là những cái concept của tôi. and I'm one person that will sell before the product comes out. Và tôi luôn là cái người mà tôi bán trước khi mà cái sản phẩm nó đi ra. And I share with him my view that look here, if we wanted to get this whole program, I wouldn't spend my time until there's business there. Và tôi nói với anh ấy rằng là nếu mà chúng ta định dành thời gian ở đây ấy, thì tôi sẽ không dành thời gian nhiều trước khi mà cái business nó ở đấy. So he and I agree. Và anh ấy và tôi đều đồng ý. Let's make some appointments and go and see them. Vậy thì hãy cùng hẹn một vài cuộc hẹn và đến gặp họ. And you won't believe. Và anh ấy không có tin được. Next moment, he come out with a whole list of names. Cái lần đầu tiên anh ấy đưa ra một cái danh sách những cái tên. And he start calling in front of me. Yeah? Và sau đó là anh ấy bắt đầu gọi điện đến trước mặt tôi á. And he was very surprised that some of them are very warm call. People that he never know before, no? Và thực sự ngạc nhiên rằng ở trong đấy là một số những cái người những cái người mà anh ấy còn không biết luôn. And he start calling. Và anh ấy bắt đầu gọi. Of course, we have a few appointments. Và tất nhiên là chúng tôi có một vài những And cái you'll cuộc be hẹn. very surprised that some of the people that he called, I also know. Và cũng ngạc nhiên rằng là một số những cái người mà anh ấy gọi thì tôi cũng còn biết nữa. And I told him, Và tôi nói với anh that ấy, makes you very successful. cái điều này nó khiến cho bạn cực kỳ thành công. At your level, Ở cái level của you bạn, still do cold call. bạn vẫn cứ gọi lại như thế. And you notice that people like them, Và bạn để ý rằng những cái người như anh ấy, and most top entrepreneurs, hầu hết những cái người mà doanh nhân hàng đầu, when they want to work, they work like a hunter. No, they don't care. No. khi mà người ta muốn làm việc thì người ta làm việc như những người thợ săn, người ta không quan tâm. And this is just one of those examples that I've seen in many top entrepreneurs. Và đây là một cái ví dụ ở trong rất là nhiều những cái người doanh nhân hàng đầu. They want to do it, they'll do it. Người ta muốn làm nó thì người ta sẽ làm. And they'll go all out to do it. Và người ta sẽ đi ra ngoài kia để làm nó. And I still remember I go appointment in this Ferrari. Yeah? Và tôi vẫn nhớ rằng là chúng tôi đi đến cái cuộc hẹn ấy ở So trên it's cái like- chiếc xe Ferrari của anh ấy. Yeah, so it's like you want to be successful, you cannot think too much. Vậy thì những cái gì tôi muốn nói ở đây đó chính là nếu bạn muốn trở nên thành công ấy thì đừng có suy nghĩ quá nhiều. Yeah, we have the name, we got to make an approach. Chúng ta có tên thì chúng ta cần phải tiếp cận. So sometimes we ask ourselves, Nhiều khi chúng ta hỏi bản thân mình, what is there to lose? có cái gì để mất chứ? The fellas scold me only, ma. Cái người đấy người ta chỉ có thể là mắng tôi thôi mà. But on the other hand, Nhưng mà ngược lại, people that appreciate the focus of people, người ta thường đánh giá cao cái sự tập trung của con người. like I admire people that call me, Và giống như tôi là tôi đánh giá tôn trọng cao những cái người mà gọi cho tôi, approach me, tiếp cận với tôi follow up on me. và phải theo sát với tôi. And you know how I decide doing business with people? Và bạn có biết cái cách mà tôi quyết định làm kinh doanh với một người là như thế nào không? The way they reply me. Cái cách mà người ta phản hồi lại cho tôi phải. There are people that says that, look here, Ken, you know, I'm interested to work with you. Và có một số người nói rằng Ken là tôi rất là hứng thú để làm việc với bạn. All right, so what they do is that I say, okay, let's talk. Vậy thì tôi nói rằng ok, nói chuyện với nhau. So you'll find me a person that when I say yes to you, I will respond. Vậy thì bạn mới cảm thấy tôi là một cái người rằng nếu mà tôi lại nói có với bạn ấy, thì tôi sẽ phản hồi bạn. Because I'm doing business with you, I will respond. Bởi vì là tôi làm kinh doanh với bạn thì tôi cần phải trả lời bạn. So every time I message him,
Và mỗi cái lần mà tôi nhắn tin cho anh ấy, it takes him 2 days to reply me. và nó tốn 2 ngày của anh ấy để có thể Some day 5 days to reply me. Yeah. và thật sự nhiều khi nó tốn 2 ngày để có thể là trả lời tin nhắn của tôi, và thậm chí 5 ngày anh ấy mới trả lời tin nhắn của tôi. I will never do business with these sort of people. Tôi không bao giờ làm kinh doanh với những người như thế này. If he say he's interested to work with me, Bởi vì nếu mà anh ấy nói rằng anh ấy hứng thú để làm việc với tôi, and I actually responded and he never responded to me. và tôi phản hồi lại với anh ấy, nhưng mà anh ấy cũng chưa bao giờ là đáp lại, phản hồi lại với tôi. He can give me all the reasons and excuse that, oh, you know, I got too many Zalo messages. Có thể là anh ấy nói rằng là tôi có thể là có rất là nhiều những cái tin nhắn Zalo thế này thế kia, rất là nhiều những cái lời ngụy biện. So, but I don't believe in these things. Nhưng mà tôi không có tin vào những cái đó đâu. If you don't reply or you don't respond means you're not interested at all. Nếu mà bạn không trả lời hoặc là bạn không có đáp lại, có nghĩa rằng là bạn không. And that's how I work with people, because I expect the persons to reply me very promptly, yeah, or immediately if possible. Vậy thì đấy chính là cái cách làm việc của tôi. Tôi thích những cái người nào mà người ta sẽ thường là trả lời tôi ngay lập tức. That's how when I approach, the persons must reply. Thì đấy là cái cách mà khi mà tôi tiếp cận thì cái người đấy phải đáp lại. That shows the interest of working with me. Nó đưa cho tôi thấy được rằng là người ta có cái hứng thú làm việc với tôi. That's also how I work with my staff too. Thì đấy cũng là cái cách mà tôi đã If they làm think việc that với nhân viên của tôi. If I'm the boss and they are not even interested to reply me immediately, meaning that I will take it very differently. Và nếu tôi là cái người boss và những cái người nhân viên của tôi mà không có trả lời tin nhắn của tôi ngay lập tức thì tôi cảm thấy tôi sẽ có một cái cách rất là khác. Because no matter how I will respond. Bởi vì rằng là dù gì chăng nữa thì tôi vẫn sẽ trả lời. If I'm interested. Nếu mà tôi hứng thú. And if the company is important to me, I'll respond every call. Và nếu mà công ty mà quan trọng đối với tôi thì tôi sẽ phản hồi tất cả những cuộc gọi. So today we are talking about approaches. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta nói về tiếp cận. We need to understand that when we approach somebody, chúng ta cần phải hiểu rằng khi mà chúng ta tiếp cận ai đó, we cannot think too much. Chúng ta không nên nghĩ quá nhiều. Right? We got to think like hunters. Chúng ta cần phải nghĩ như là một cái người thợ săn. Just do it now. Chỉ cần là làm nó do thôi. it, then you'll know. Làm nó rồi xong mình sẽ biết. If you create a lot of fear, nếu mà chúng ta muốn tạo ra rất là nhiều những cái nỗi sợ. And I want to share with you too. Và tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn nữa. When I do call calling, khi mà tôi đi gọi điện lại hoặc là tôi gõ cửa, and usually we go in two. Và thường hay là chúng ta sẽ đi hai. Right? So what we do is that we will take turn to knock one door. Vậy thì từng người một sẽ gõ một cái nhà, xong đến lượt của người kia. So every time I knock this door, vậy thì một cái lần mà tôi gõ cái cửa này, alright, my buddy will go and talk. Cái người bạn của tôi ấy sẽ đi đến và nói. So that means when I knock, my buddy got no choice but to talk, no? Có nghĩa rằng là khi mà tôi gõ cửa rồi thì cái người bạn kia của tôi không có sự lựa chọn nào phải nói mà. So the next door, và cái cửa tiếp theo, cái nhà my tiếp theo, working partner will knock and I go in. Thì cái người cộng sự làm việc của tôi thì anh ấy sẽ đi gõ cửa và tôi sẽ là cái người nói. Because the golden rule. Bởi vì cái quy tắc vàng. If we stop, nếu mà chúng ta dừng at the door, ở cái cửa, and think, và suy nghĩ, a lot of fear will come in. Rất là nhiều những cái nỗi sợ nó sẽ tới. We worry that if someone, shout at us after they open the door and all that sort of thing. Và chúng ta nghĩ rằng là sẽ có người mắng chúng ta thì sao khi mà người ta mở cửa ra. We have a lot of fear. Chúng ta có rất là nhiều cái nỗi sợ. So when we want to do something, don't think too much. Just do first, especially in sales. Vậy thì khi mà chúng ta muốn làm cái gì thì đừng có nghĩ quá nhiều, chỉ cần làm thôi, đặc biệt là trong bán hàng. On the flip side, you may meet someone very nice and want to talk to you about what you do. Và hãy thử nghĩ xem, có thể là bạn có thể gặp những cái người mà cực kỳ là nice, người ta muốn nói chuyện với bạn và muốn nghe xem bạn nói về những cái gì bạn làm. So every time I do cold call, và một cái lần mà tôi tiếp xúc với khách hàng my very important rule is do knock first then think. Vậy thì
cái nguyên tắc tối giản, nguyên tắc cơ bản của tôi đó chính là gõ trước đã, sau đó nghĩ sau. When you walk into the door, Và sau khi mà bạn đi vào trong cái cửa đấy, walk in, then talk, then và think. sau đó là đi vào đã xong đó nghĩ sau. Because every experience are different anyway. Bởi vì là mỗi cái trải nghiệm nó đều khác nhau. That is the reason why the most interesting thing in life is people. Thì đấy là lý do tại sao những cái thứ mà nó thú vị nhất ở trong cuộc sống đó chính là con người. Because every person that we talk to, they are all different. Bởi vì là từng cái người mà chúng ta nói chuyện đấy thì họ đều khác nhau. We have 400 of my friends here in this morning. Chúng ta có gần 400 cái người bạn của tôi ở đây mỗi buổi sáng. The interesting thing is that every one of us are different. Và có cái điều thú vị là chính là mỗi người trong số họ đều khác nhau. In our mindset, ở trong cái tư duy, in our attitudes, ở trong cái thái độ, in our response to learning, to doing, and to all. để có thể ở trong những cái cách phản hồi, ở trong những cái cách học và tất cả. That's the reason why in life is like a pyramid. Vì đấy là lý do tại sao cuộc sống nó như kiểu là cái kim tự tháp. There are people that fear, Có những cái người ta thất bại, and there are many of them. và rất là nhiều người trong số họ. There are only a small group of people that will succeed and become multi-millionaire. Còn một cái nhóm người rất là nhỏ thôi, người ta sẽ thành công và trở thành triệu phú. And there are people that succeed in the middle. Và còn những cái người mà thành công ở cái mức trung bình, ở mức They giữa. face the challenge of challenging themselves to go up to the top or come down to the bottom. Vậy thì những cái người đấy, người ta có những cái thách thức, thử thách rằng là làm như thế nào để có thể là đi lên được cái phần bên trên, và hay là mình phải tụt xuống cái phần bên dưới. So when you wanted to be able, you have all the names, you must make the approach. Vậy thì khi mà chúng ta đã có những cái tên, những cái danh sách rồi thì chúng ta cần phải tiếp cận. Because when you approach people, Bởi vì khi mà các bạn tiếp cận mọi người, sometimes people respect you more than you think you are. và nhiều khi là người ta còn tôn trọng bạn nhiều hơn là bạn nghĩ. Like I'm one person that I actually respect people that call me, you know. Thực sự là tôi là một cái người cực kỳ là tôn trọng những cái người mà người ta gọi tôi. Respect people that say that they will call me immediately, you know. Và tôi tôn trọng những cái người mà người ta nói rằng người ta gọi tôi thì người ta sẽ gọi tôi ngay lập tức. Even sometimes they irritates me. Thậm chí là nhiều khi người ta còn là gọi quá mức. I respect because I know that these are the people that will succeed in life. Và tôi nói tại sao? Bởi vì là tôi nghĩ rằng là đây là những cái người mà sẽ thành công trong cuộc sống. So remember this. Vậy thì hãy nhớ cái điều này. Remember that whenever we have a name, Hãy nhớ rằng khi mà chúng ta đã có những cái danh sách rồi, we generate all the leads. chúng ta đã tạo ra cả cái danh sách khách hàng của mình Some are rồi. good leads. Một số người khách hàng là những cái người Some khách are- hàng tiềm năng tốt. Some are leads that you're not sure. Còn một số những cái người danh sách khách hàng của chúng ta không có chắc chắn lắm. But whatever it is, Nhưng mà dù nó là gì đi chăng nữa, it is important to make an approach. nó là một cái điều quan trọng để chúng ta có thể là tiếp cận. When you make an approach, you got to be prepared, of course, no? Khi mà chúng ta tiếp cận thì chúng ta cần phải chuẩn bị. One of the things, like I've said to you earlier, your mental ability is very important when you prepare yourself to make an approach. Vậy thì như là tôi đã nói với các bạn ấy, cái tinh thần của các bạn cực kỳ là quan trọng để các bạn chuẩn bị bản thân để có thể tiếp cận. Important is that every morning I will repeat, be positive. Và cái điều quan trọng ở đây đó chính là mỗi buổi sáng tôi đều nhắc lại là tích cực. If you are positive, that person is an opportunity to you. Nếu mà các bạn tích cực thì cái người này nó là cái cơ hội đối với bạn. Even you call that person, Kể cả là khi bạn gọi cái người đấy, the person tell you no. cái người đấy nói rằng không. To me, it's an opportunity to learn too, no? Và đối với tôi thì nó cũng là cái cơ hội để có thể học luôn. Because if I don't call, Bởi vì nếu mà tôi không có gọi I got zero chance. thì tôi không có cái cơ hội nào. Yeah, so that's the most important thing. Vậy thì đấy là cái điều mà quan trọng nhất. The people that fear, Những cái người thất bại, I don't call because I don't think he will buy. người ta nói rằng là người ta sợ, người ta không gọi bởi vì là người ta không nghĩ là người kia sẽ mua. I will not call because I don't think he has got budget. Tôi không có gọi đâu bởi vì là tôi nghĩ rằng là anh ấy không có ngân sách. Successful people don't do that. Nhưng cái người thành công người ta không làm cái điều I đó. call first. Tôi gọi trước. Even I think that person's got no money. Kể cả là tôi nghĩ rằng cái người đấy có tiền. I call, then I will know. Thì tôi gọi, sau đó là tôi sẽ biết. If I don't call, I got no opportunity. Nếu mà tôi không gọi thì có nghĩa là tôi không có cơ hội. It just takes me 1-2 minutes to make a call. What is the problem? Vậy thì nó chỉ tốn của tôi khoảng 1-2 phút để gọi thôi, đâu là cái vấn đề vậy? The failure will always give excuse. Nhưng cái người thất bại luôn luôn là When the có fellow những say- cái lý do. You see, so that's the difference between
a successful one and a failing one. Vậy thì bạn thấy đấy luôn có cái sự khác biệt giữa những cái người thành công và những cái người thất bại. Failure always give excuse not to call. Nhưng cái người thất bại, người ta luôn luôn đưa ra những cái cớ tại sao người ta không gọi. They blame the weather. Người ta đổ lỗi cho cái They thời tiết. blame the COVID. Người ta đổ lỗi cho Covid. They blame that nobody will buy. Everybody are very poor during COVID. Và người ta nói rằng là tất cả mọi người ở trong Covid người ta không mua đâu. But come on. Nhưng mà thôi nào. Be real to yourself. Hãy thực tế với bản thân mình đi. In a sector like this, in a country like this, there's still many people that make money. Ở những cái khu vực như thế này, ở đất nước như thế này vẫn có rất là nhiều người ta kiếm được tiền. I give you an example of a friend that is in Ho Chi Minh now. Tôi đưa cho bạn một ví dụ của một người bạn của tôi ở Hồ Chí I Minh. tell you, he's a super businessman. Tôi nói với bạn, anh ấy là một cái người cực kỳ là làm kinh doanh. The moment COVID came only, Cái khoảnh khắc mà Covid đến ấy, he dropped all the business just to sell masks. thì anh ấy đã bỏ cả cái business của anh ấy để bán khẩu trang. Amazing, I tell you, every time new thing come, he will sell new thing, no? Và mỗi cái lần cái thứ gì đó mới nó đến, anh ấy sẽ bán cái thứ gì mới. That's why he is very successful. Thì đấy là lý do tại sao ấy là anh ấy cực kỳ là thành công. So what I'm trying to say is this, that ladies and gentlemen, you must make an approach. Vậy thì đấy là cái điều quan trọng thưa quý vị và các bạn. Tôi nói với lại với các bạn rằng chúng ta cần phải tiếp cận. And that's what we're going to talk today. Và đấy là cái điều mà chúng ta sẽ nói với nhau ngày hôm nay. I'm going to give you 7-step systems for you to make an approach. Tôi sẽ đưa cho các bạn 7 bước để có thể là 7 cái hệ thống để có thể là tiếp cận khách hàng. Like I say, everything got to be a process. Và như là tôi nói, tất cả mọi thứ nó đều là quy trình. Even making approaches. Kể cả là cái việc mà chúng ta tiếp cận. Of course, you can make the approach by making phone calls. Tất nhiên là các bạn có thể tiếp cận bằng cái việc là gọi điện. Or you can make an approach by seeing the person face to face. Hoặc là mình có thể tiếp cận bằng cái cách làm mặt trực tiếp. Alright, so either way. Vậy thì kể cả cách nào đi chăng nữa. But of course, it's always cheaper to make calls, right? Và tất nhiên là nó sẽ rẻ hơn để chúng ta gọi điện mà. Alright, so if everyone is okay, give me a high five, please. Và nếu mà các bạn đang ok thì high five với tôi. Right, give me a high five if everyone is okay, is following. Alright, good, very good. Thank you everyone for responding. Cảm ơn các bạn rất là nhiều vì sự phản hồi. Remember what is high five? Vậy thì hãy luôn nhớ cái con số, cái ý nghĩa của con số high five của chúng ta. What is five sure? Đâu là 5 cái five sure, 5 cái sự chắc chắn. Five sure is 5 success resources before you become a confident person to succeed. Vậy thì five sure ấy có nghĩa rằng là 5 cái nguồn lực thành công, 5 cái nguồn lực thành công để giúp cho các bạn tự tin để có thể là thành công. Every day build your professional intelligence that focus on your X factors. Mỗi ngày xây dựng cái trí tuệ chuyên nghiệp của bạn để có thể xây dựng nên cái nhân tố bí ẩn. Remember your X factors, your strengths meets opportunity. Hãy nhớ về cái nhân tố bí ẩn khi mà cái điểm mạnh nó gặp cái cơ hội. Build your financial intelligence. Xây dựng cái trí tuệ tài chính. Alright, entrepreneur intelligence. Xây dựng cái trí tuệ kinh doanh. Always review your support pillar, 4 support pillars. Luôn là xem lại 4 cái trụ cột của sự hỗ trợ. And remember your health, mentally and physically. Và hãy nhớ rằng cái sức khỏe của chúng ta thể chất và tinh thần nữa. And with this, that is high five. Vậy thì với cái điều đó thì hãy nhớ high five. Now the 7 steps that you can remember or you can build your approach scripts. Vậy thì 7 cái bước để chúng ta có thể phải nhớ và chúng ta cần phải xây dựng một cái kịch bản để có thể bán. So every time somebody asks me that, can you design a script for us? Mỗi cái lần một người nào đó hỏi tôi rằng là Ken là bạn có thể thiết kế cái kịch bản cho tôi không? I said that no need lah, you just follow the 7 steps lah. Tôi nói rằng là không cần là bạn chỉ cần follow 7 cái bước này And thôi. every step you just write down your script, very easy. Và nếu các bạn học được 7 cái bước này của tôi thì mỗi cái bước bạn viết ra cái kịch bản của bạn cực kỳ dễ. Because every script is unique to your customers. Bởi vì rằng là mỗi cái bước này thì nó khác biệt đối với những cái sản phẩm của bạn, những cái khách hàng của bạn. And this 7 step will give you a very good guides. Và 7 cái bước này nó đưa cho bạn một cái sự dẫn dắt cực kỳ là tốt. Because the fact is that principles of selling is constant. Bởi vì rằng là cái nguyên tắc của bán hàng ấy nó là nhất quán. Situation change mà. Những cái tình huống nó sẽ thay đổi. Situation change according to your products and services, right? Cái tình huống nó thay đổi dựa trên sản phẩm và dịch vụ của bạn. Situation change with the time that is given to you to talk. Và bên cạnh đó cái tình huống nó cũng thay đổi dựa trên là cái khoảng thời gian mà bạn được nói chuyện với người kia. Situation also change based on the response
of the persons that you call and talk to. Và bên cạnh đó những cái tình huống đấy người ta cũng dựa trên những cái sự phản hồi của những cái người mà mình nói chuyện với họ. And situation change based on the other person's experience that you talk to. Và nó còn phụ thuộc vào những cái kinh nghiệm của cái người kia nữa. So that's the reason why you have got sure close, hot, warm, and cold. Đấy là lý do tại sao mà chúng ta có những cái người chắc chắn chốt, nóng và ấm và lạnh. Yeah. So like me, I actually started my business selling career in cold call. Vậy thì đối với tôi là tôi đã thực sự bắt đầu cái sự nghiệp bán hàng của tôi ở cái khách hàng lạnh And warm. và khách hàng ấm nữa. After that, hot and sure close. Và sau đó mới là nóng và chắc chắn chốt. So that's what we are trying to do when we do cold call. Vậy thì đấy là những cái gì mà chúng tôi đã cố gắng làm khi mà chúng tôi tiếp xúc với khách hàng lạnh. We wanted to continue to build this potential buyer or suspect into a prospect. Vậy thì chúng ta muốn là những cái người khách hàng tiềm năng này chuyển thành những cái người mà khách hàng tiềm năng đã được phân loại có thông tin. And make them a customers. Và khiến họ trở thành cái người khách hàng đã mua hàng của And mình. then build from there. Và xây dựng từ đó lên. So still in every leads you got to make an approach. Vậy thì ở bất cứ cái khách hàng tiềm năng nào thì chúng ta đều phải tiếp cận họ. So remember, this is the 7 steps that you can build your script on. Vậy thì đây chính là 7 cái bước mà các bạn có thể là thiết kế cái kịch bản của mình dựa trên nó. So that's here you go. Nó như thế này đây. First, you must always start with greeting, right? Common sense, right? Đầu tiên đó chính là các bạn luôn luôn bắt đầu bằng cái việc chào hỏi. And do a self-introduction. Và làm một cái bài giới thiệu bản thân. Remember, you must ask for permissions to talk. Và hãy nhớ rằng là luôn luôn xin phép để có thể nói chuyện. Because if the persons give you the time that is required for you to talk over the phone, bởi vì rằng là nếu mà cái người đấy đồng ý cho các bạn thời gian để nói chuyện thông qua điện thoại rồi, they can't say no to you, ma. thì sau đấy là người ta không thể nào người ta nói rằng người ta bận nữa và người ta không thể nào nói không nữa. For example, John, Ví dụ như là John, can I ask for 3 minutes of your time over the phone, please? liệu rằng là tôi có thể là có khoảng 3 phút nói chuyện với bạn qua điện thoại được không? So if John say yes, okay. Và nếu mà John nói rằng ok, I say then you continue, và sau đó là mình sẽ tiếp tục. Then if before 3 minutes, John cut in. No, say can, I got no time. Và ví dụ như là trước 3 phút chẳng hạn, mà John mới nói rằng ê cái là tôi không có thời gian. But John, you give me 3 minutes, ma. Ê nhưng mà John là bạn cho tôi 3 phút rồi mà. I need to finish first, John. Let me finish. Để tôi cần phải kết thúc trước, để cho tôi kết thúc nha. So permissions to talk is a commitment from the other side, yeah? Vậy thì cái xin phép để có thể nói chuyện ấy là cái sự cam kết từ cái phía bên kia. Right, so it is important to ask for the permissions to talk. Thế nên là cực kỳ quan trọng để có thể là hỏi xin phép nói chuyện. And the next thing is you must state your purpose of calling. Và cái tiếp theo đó chính là cần phải cho họ thấy cái mục đích của cuộc gọi. Now this purpose of calling must be able to create an impact. Có thể là cái mục đích của cuộc gọi này nó sẽ tạo ra một cái ảnh hưởng. Must be able to arouse John interest, Và nó sẽ có thể là khơi gợi được cái hứng thú của John. make him curious. Làm cho John thật là tò mò. Wow him with ideas. Làm wow anh ấy với những ý tưởng. Yeah, offer a unique value propositions to him. Và đề nghị một cái đề xuất giá trị khác biệt nào đó với anh ấy. How this can create his greed, no? Và làm như thế nào để có thể là tạo được cái lòng tham And make him want it. muốn khiến cho anh ấy là muốn nó. So that's your purpose of calling. Vậy thì đấy chính là cái mục đích của gọi của bạn. That is your mission, is that? Đấy chính là cái nhiệm vụ của bạn. Is to make John want to hear more. Đó chính là khiến cho John muốn nghe nhiều hơn. Then actually go in for an alternate close for appointment. Remember, alternate close for appointment. Và sau đó là đi đến cái
đưa ra cái sự lựa chọn để có thể chốt cho cái cuộc hẹn gặp. Meaning that you give 2 time slot. Có nghĩa rằng là các bạn sẽ đưa ra 2 cái sự lựa chọn. Alright, 1 or 2. 1 hoặc là 2. So that John will muốn khiến cho anh ấy là muốn nó. So that's your purpose of calling. Vậy thì đấy chính là cái mục đích của gọi của bạn. That is your mission, is that? Đấy chính là cái nhiệm vụ của bạn. Is to make John want to hear more. Đó chính là khiến cho John muốn nghe nhiều hơn. Then actually go in for an alternate close for appointment. Remember, alternate close for appointment. Và sau đó là đi đến cái đưa ra cái sự lựa chọn để có thể chốt cho cái cuộc hẹn gặp. Meaning that you give 2 time slot. Có nghĩa rằng là các bạn sẽ đưa ra 2 cái sự lựa chọn. Alright, 1 or 2. 1 hoặc là 2. So that John will need to decide on one or say give you another objection. Vậy thì có nghĩa rằng là John cần phải quyết định một trong 2 hoặc là John phải đưa ra một cái sự từ chối cả 2. Or give you another objection, right? Hoặc là John có thể đưa cho bạn một cái sự từ chối khác. So remember the key to usually we will always encourage people to handle up to 7 no's. Vậy thì bình thường là chúng ta sẽ phải chúng ta phải biết được rằng là người ta sẽ có thể trả lời 7 cái lần no. Yeah, sometimes when sales people get a yes, get a no objections. Nhiều khi những cái người bán hàng người ta nhận được cái câu trả lời no, những cái sự từ chối, they give up. Người ta bỏ cuộc. And you know what they tell themselves in their mind? Nhưng mà bạn biết rằng là người ta nói gì với họ ở trong tâm trí không? Wow, lucky. Wow, mày thế. Lucky he say no. Mày thế, anh ấy nói là không. And that's the problem with sales people. Thì đấy là một cái vấn đề với những người bán hàng. You are not persistent enough. Các bạn chưa có đủ kiên trì. Alright, meaning that you have not tried to overcome 7 no's. Có nghĩa rằng là các bạn chưa có cố gắng để có thể là trải qua 7 cái câu trả lời không. And if you get a yes, và nếu mà các bạn có cái yes có, make sure John treats your appointment with respect. vậy thì đảm bảo rằng là John đối xử với cái cuộc hẹn của bạn với cái sự tôn trọng. If they don't take your appointment seriously, nếu mà người ta không cảm thấy rằng cái cuộc hẹn này nó quan trọng, nó nghiêm túc, they will play you out. thì người ta sẽ có thể là chơi các bạn một vố. So this is the 7 steps that you could use to actually design your script. Thì đây chính là 7 cái bước mà các bạn có thể sử dụng để có thể là thiết kế cái kịch bản. So I'm going to give you examples of a cold call. Và tôi sẽ đưa cho các bạn một cái ví dụ của cái việc là gọi lạnh. So I'm going to cold call on John, for example. Giả định là bây giờ tôi sẽ gọi John. John is some name that I actually it's not so cold already. I knock on the door. Và John là cái người mà nó không thực sự là quá là lạnh, là anh này là cái người mà tôi đã gõ cửa rồi. And the boss says that he's a boss. He says, no, Ken, if you want to see me, you have to come back another day. Và cái người đấy là một cái người chủ, một cái người sếp, và anh ấy nói với tôi rằng là Ken là nếu mà muốn nói chuyện với tôi cần phải quay lại vào một cái ngày khác. So I take the name card and one morning I just do a call. I have many name card. So I take this card and I call. Tôi chỉ có lấy cái card visit của anh ấy, sau đó là một cái buổi sáng nào đó là tôi bắt đầu là tôi gọi thôi. And I call John. Và tôi gọi cho John. So John is the CEO of a company. John là cái người CEO của công ty. So I'll call him. Và tôi gọi anh ấy. Ring ring. Ring ring. John. John. Good morning, John. Xin chào buổi sáng John. Yes, who is that? Ok, ai đó? Remember, I'm Kenbay from ABC Company, John. Nhớ không John, là tôi là Kenbay đến từ công ty ABC. Can I ask for a minute of your time over the phone? Liệu tôi có thể xin phép nói chuyện với bạn 1 phút qua điện thoại được không? John, Ken, I don't remember Ken, eh? Ê, Ken à, tôi đâu có nhớ Ken nào đâu. Oh, just yesterday I came by your office. Và ngày hôm qua là tôi có đi qua văn phòng của bạn. And you asked that I should call before I come down again. Và bạn nói với tôi rằng là tôi nên gọi cho bạn trước khi mà tôi có thể quay lại. So John, do you have a minute over the phone, please? John à, liệu có thể cho tôi 1 phút thông qua điện thoại để nói chuyện được không? Yes. Quick. 1 minute, huh? Ok. Nói nhanh nha, 1 phút thôi. John, my purpose of calling you today is because, as I said yesterday, Và John à, cái mục đích ngày hôm nay tôi gọi cho bạn như là tôi đã nói ngày hôm qua. I'm a specialist to help your company to plan for your welfare of your staff. Vậy thì tôi gọi điện bởi vì là tôi có những cái cực kỳ là đặc biệt để có thể là giúp bạn lên kế hoạch cho những cái phúc lợi cho nhân viên. And we have got a strategy that when we plan this welfare, we will also help your company to improve the productivity
by at least 20% to 30%. Vậy thì và chúng tôi còn có những cái cực kỳ đặc biệt nữa mà sau khi mà bạn lên kế hoạch, bạn lên những cái chiến lược để có thể là tăng những cái phúc lợi cho nhân viên thì cái hiệu suất của công ty bạn cũng tăng lên khoảng 30% ít nhất. Really, Ken. Thật sự à Ken à? So John, Vậy thì John à, can I see you tomorrow at 2 o'clock or would you prefer 4 o'clock? liệu rằng là mai tôi gặp bạn 2 giờ được không hay là bạn thích 4 giờ hơn? Ken, I don't know whether I'm interested or not. Ê Ken là tôi không biết là tôi có hứng thú hay không đấy. Or John, I don't expect you to be interested in something that you have not seen before. John à, tôi thật sự là biết rằng là bạn không thể nào mà bạn hứng thú với những cái gì mà bạn chưa có nhìn thấy trước đây. I've spoken to many CEOs like yourself, John. Tôi đã nói chuyện với rất là nhiều những cái người CEO như bạn rồi John à. Initially, they feel the same way. Ban đầu ấy thì họ cũng cảm thấy tương tự như thế. But you know that after that, Nhưng mà bạn biết không, sau đó when they saw me and met me, khi mà anh ấy gặp tôi, they felt differently. anh ấy cảm thấy rất là khác. And when they go through everything with me, Và khi mà anh ấy đi qua từng cái với tôi, tất cả mọi thứ với tôi, they found that this idea works well for the companies. và người ta cảm thấy rằng là cái ý tưởng này nó hoạt động cực kỳ tốt đối với công ty của họ. But John, they may not be in the market to do it. John à, nhưng mà nhiều người ấy có thể là người ta còn không cả ở trong cái thị trường cho cái sản phẩm. But at least they know what is available in the market. Nhưng mà ít nhất ấy là người ta cũng biết rằng là cái gì là khả thi ở trên thị trường. So John, can I see you 2 o'clock tomorrow or would you prefer 4 o'clock? Vậy thì John là liệu ngày mai tôi có thể hẹn gặp bạn vào 2 giờ được không hay là bạn thích 4 giờ hơn? Hey Ken, can you send me some brochures? Send me an email or send me a brochures. Ê, cái là gửi cho tôi một số những cái email hoặc là một số những cái tờ rơi ấy. John, I'll love to. John à, thực sự là tôi rất là vui. But the problem is that you're going to take at least more than 30 minutes to, to understand what the proposal is about. Nhưng mà John à, bạn biết không, nó sẽ tốn của bạn ít nhất là 30 phút để có thể đọc và hiểu xem cái tờ rơi này nó viết cái gì. That's the reason why I only wish to meet you about 15 minutes only. Đấy là lý do tại sao ấy là tôi chỉ có đề nghị bạn là chúng ta chỉ gặp khoảng 15 phút thôi. Can I see you tomorrow at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock? Liệu rằng ngày mai tôi có thể hẹn gặp bạn vào 2 giờ được không hay là bạn thích 4 giờ? Ken, tomorrow I'm not free leh. Ê, cái này ngày mai tôi không có rảnh. Oh, sorry, I suggested the wrong time. À, xin lỗi nha, tôi đã gợi ý cái khoảng thời gian sai. Can I see you the next day at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock? Liệu rằng tôi có thể hẹn bạn vào ngày kia vào khoảng 2 giờ được không hay là bạn thích 4 giờ? Ken, this week very busy. Ê, cái này tuần này tôi bận lắm. Oh, why don't I suggest this, John? Vậy thì có thể là như thế này John à. We'll catch up for lunch. Chúng ta có thể là đi ăn trưa cùng nhau. Maybe on Saturday lunch or would you prefer Sunday lunch? Có thể là buổi ăn trưa ngày thứ Bảy hay là bạn thích là đi ăn trưa ngày Chủ nhật. But 15 minutes how to have lunch? Nhưng mà cái là 15 phút thì làm sao mà đủ ăn trưa? Well, I'd really love to enjoy lunch with you, John. Và thực sự John là tôi thật sự là vui bởi vì là tôi được tận hưởng cái bữa trưa cùng với bạn. Well, when it comes to business talk, I just need 15 minutes to show you. Nhưng mà nếu mà mình chuyển chủ đề mình nói về cái kinh doanh ấy thì tôi chỉ cần 15 phút thôi. If you're not keen, we can just have coffee. Don't worry about that. Và nếu mà bạn không có hứng thú với nó thì chúng ta chỉ có ăn trưa và chúng ta uống cà phê với nhau thôi, không So có gì phải lo lắng cả. Can I see you at Saturday lunch or would you prefer Sunday? Vậy thì tôi hẹn bạn vào buổi trưa ngày thứ Bảy được không hay là bạn thích buổi trưa ngày Chủ nhật? You know, Ken, I'm not really sure, no? Ê, cái này tôi thật sự là không có chắc lên. I got many friends that speak like this, like you before, no? Tôi có rất là nhiều cái người bạn mà nói như thế này, nói như bạn trước đây rồi. But just trying to sell me something. Nhưng mà người ta cố gắng là người ta bán cho tôi cái thứ gì đó thôi. Well, John, I only ask for 15 minutes of your time. Cho nên tôi chỉ có xin bạn 15 phút mà thôi. Like I will promise you. Như là tôi đã hứa với bạn. At the end of the 15 minutes. Sau 15 phút. If you think that you're not in the market of doing this, nếu mà bạn nghĩ rằng là bạn không ở trong cái thị trường we'll stop from ở there. trong cái sản phẩm này thì chúng tôi sẽ dừng lại. We'll stop. Don't worry about that. I'm a professional. I've done it to many people like yourself Đừng có before. lo lắng gì quá bởi vì là tôi là cái người chuyên nghiệp, tôi đã làm cái này đối với nhiều người như bạn rất là nhiều lần rồi. So can I see you on Saturday about 12 or would you prefer Sunday? Vậy thì cái ngày thứ Bảy chúng ta gặp nhau vào 12 giờ được không hay là bạn thích ngày Chủ nhật? Okay lah. Saturday is fine. Ok, vậy thì gặp nhau vào thứ Bảy. Thank you, John. Cảm ơn John. Well, I'll be really looking forward to see you, John. Tôi thực sự là mong chờ để được gặp bạn John à. John, can you do me a favor? John à, có thể là giúp tôi một việc được không? What is it? Ê, nó là cái gì vậy? Can you put the note in your diary that I'll be meeting you at
12 o'clock Saturday, please. Vậy thì bạn có thể là ghi một cái ghi chú vào trong nhật ký của bạn rằng là sẽ gặp tôi vào 12 giờ ngày thứ bảy được không? Please keep your stomach empty for me. Yeah? Và Em lại không nghe tiếng này rồi. bạn thật là đói Có ai để không cho nghe được giống em không? Right. So do you need me to remind you, John? cho nên là bạn có cần tôi phải Có anh em nào cũng nghe được không? Anh vẫn nghe bình thường mà. Em cũng vẫn nghe bình thường. Vẫn nghe bình thường anh ơi. Thế thì Thủy xem lại. Anh ạ. Ok. nhắc bạn không? No need. I'll just put it in my diary. Don't worry about it. Không cần đâu, tôi chỉ cần là ghi vào trong cái nhật ký thôi, không Well, cần phải lo. in any way, I will call you on that day about 2 hours before the meeting. Dù gì đi chăng nữa thì cái ngày đấy khoảng 2 giờ trước cái buổi hẹn ấy là tôi sẽ gọi điện cho bạn. Sure. Ok. John, this appointment is really, really important, and I'm quite sure that you're going to benefit from it. John cái cuộc hẹn này nó cực kỳ là quan trọng với tôi và tôi đảm bảo rằng là bạn sẽ được lợi từ nó. You're going to see that this idea that I'm going to share with you Bạn sẽ cảm thấy rằng là cái ý tưởng này mà tôi sẽ chia sẻ với bạn is going to help your overall employee welfare to be so good that they will improve their productivities. và nó sẽ khiến cho bạn cảm thấy rằng là nó giúp ích cực kỳ nhiều cho cái phúc lợi của nhân viên và từ đó người ta rất là vui vẻ để có thể tăng cái năng suất lên. So I'll see you at 12 o'clock Saturday. Vậy thì hẹn gặp lại bạn vào 12 giờ ngày thứ bảy. Okay. Ok. Hang up. Và sau đó là cúp máy. So now, I have gone through the 7 steps, ladies and gentlemen. Vậy thì thưa quý vị và các bạn, tôi vừa mới minh họa cho các bạn về 7 cái bước. And you know that I have actually done at least 8 times no's. Và bạn có thể để ý rằng là tôi gần như là đã trải qua 8 cái lời từ chối. I handled 7 times no. Tôi xử lý 7 cái lời từ chối, 8 cái câu trả lời no. Remember, we should handle objections. Hãy nhớ rằng là chúng ta có thể xử lý cái sự từ chối. In all sales, it begins with a no, ladies and gentlemen. Thưa quý vị và các bạn, ở trong bán hàng thì nó đều bắt nguồn từ cái câu trả lời no. If I call John, Khi mà tôi gọi John, John immediately say, come and see me. nếu mà John nói rằng ok đến gặp đi, I tell you, this is not real. This is not a yes, huh? thì tôi nói với bạn rằng là cái này ấy, nó không phải là thực tế đâu, nó không phải là cái câu trả lời This có đâu. this is surely a no. Cái này chắc chắn nó là câu trả lời không thôi. So in all sales, it begins with a no. Vậy thì ở trong bất cứ cái bán hàng nó đều bắt Then- đầu từ cái câu trả lời no. Then when you handle it, Và sau đó khi mà các bạn xử lý nó the people will respect you. thì những cái người đấy người ta sẽ tôn trọng bạn. What can be the worst that happened? Vậy thì đâu là cái thứ nó tệ hơn nó sẽ xảy ra? I met many John that slammed my phone, Cực kỳ tôi gặp nhiều cái người John mà người ta dập điện thoại rồi, especially cold call. đặc biệt là khi mà gọi lạnh á. Now, John in this case is a warm call Vậy thì John ở trong cái trường hợp này là một cái người ấm, because I have already qualified the leads. bởi vì là tôi đã phân loại cái người này rồi. Remember this idea of qualifying leads? Và các bạn có nhớ cái ý tưởng này không, để có thể là phân loại cái người khách hàng không? You know that John, I already take a cards. Và cái người John này là Right. tôi đã có được cái card visit của anh ấy. I have it at the back of the card put down CHAIM. Và ở đằng sau cái thẻ ấy là tôi ghi ra là CHAIN. So when I speak to John, Khi mà tôi nói chuyện với John, I already size up his responsibility for the company as a CEO of the company. tôi lúc đấy là tôi đã biết được rằng là những cái trách nhiệm của anh ấy đối với công ty như là một cái người CEO là như thế nào. He gave me a good impression. Anh ấy cho tôi một cái ấn tượng tốt. And when I checked with the secretary, Và khi mà tôi đã kiểm tra với những cái bảo vệ he gave me good comments about the boss. thì những cái người bảo vệ ấy, người ta đưa cho tôi những cái nhận xét tốt về những cái người boss này And the health. và về cái sức khỏe của I những find người out này that nữa. they don't have anything in the company yet. Và tôi mới nhận ra một điều rằng là hiện tại người ta chưa có cái gì ở trong công ty. But A is very low. Nhưng mà cái A ấy cực kỳ là thấp. Because when I approach him, Bởi vì khi mà tôi tiếp cận anh ấy, John very unhappy. John cực kỳ là không vui. So I put a 1. Thế nên là tôi đã đặt cái 1 vào đây. So because he was not maybe he's not in a good mood, Có thể là anh ấy ở cái tâm trạng không có tốt. he actually quickly tell me off. He told me second, if you want to see me, please give me a call before you come down. Và anh ấy đã nói với tôi thẳng rằng là nếu mà muốn gặp tôi thì gọi tôi trước khi đến. And I look at the company, Và tôi nhìn vào cái công ty, the income, cái thu nhập của công the ty. company looks very good. Cái công ty nhìn rất là tốt. The factory is very, very busy. Nhưng cái nhà máy rất là bận rộn. That shows me that the company has got money. Có nghĩa rằng là công ty có tiền.
And when I was told that the secretary told me that we don't have any welfare at all, Và nếu mà công ty mà nói với tôi rằng là chúng tôi chưa có phúc lợi gì cả, I felt that the needs is good, is there, thì tôi cảm thấy rằng là cái nhu cầu nó ở but đấy not rồi. sure until I talked to John. Nhưng mà chưa có chắc chắn cho đến khi nào mà tôi nói chuyện với John. So you see, I qualified that him Vậy thì hãy nhớ rằng là tôi đã phân loại anh ấy as I do cold call. khi mà tôi gọi lại. So I uses 1 to 5, Và sau đó là tôi sử dụng từ 1 cho đến 5. So I got 5 for character, 3 for health, 1 for approachability, 4 for income, 2 for needs. Vậy thì tôi có rằng là 5 cho cái tính cách, khoảng 3 cho cái sức khỏe, 1 cho cái khả năng tiếp cận, cái 5 cho cái ngân sách và cái 4 cho cái nhu cầu chẳng hạn. Yes, so this is how I qualified my leads. Vậy thì đấy chính là cái cách mà tôi đã phân loại cái người khách hàng. Now you can come up with your own strategy. Và các bạn có thể là đưa ra cái chiến lược của riêng bạn. Maybe yours may not need a help, for example. Có thể là ở trong cái sản phẩm bạn thì bạn không cần cái sức khỏe ở đây. All right, you can just use anything that remind yourself to qualify your leads into sure, close, hot, warm, or cold. Vậy thì mình chỉ cần là có một cái gì đó để nhắc nhở bản thân mình về những cái người chắc chắn chốt, nóng và ấm thôi. So this is a typical examples of how I approach John. Vậy thì đây chính là một cái ví dụ điển hình cái cách mà tôi tiếp cận John. And I hope that you all are able to be able to see the 7 steps approach. Và tôi hy vọng rằng là các bạn có thể nhìn thấy 7 cái bước ở trong cái cách mà tôi tiếp cận. Remember this. Và hãy nhớ cái điều này. Every time you wanted to design your own script, Mỗi cái lần đấy nếu mà các bạn muốn thiết kế cái kịch bản của riêng bạn, you notice that the only part that you probably need to design, to think about it most, thì bạn nghĩ rằng là cái phần đấy mà các bạn cần phải thiết kế nó nhiều nhất is your purpose of calling. đó chính là cái mục đích của cuộc gọi. Now, in the purpose of calling, it is really important to know that this is how we design our script. Vậy thì ở trong cái mục đích của cuộc gọi thì chúng ta cực kỳ quan trọng để có thể biết rằng là đây là cách mà chúng ta thiết kế những cái kịch bản. By understanding that the psychologies of why people buy, Bằng cái việc là chúng ta hiểu cái tâm lý rằng tại sao người ta mua, why people want to listen to you, tại sao người ta muốn lắng nghe từ bạn, how would you make a person want to see you? người ta muốn là bạn làm như thế nào để có thể khiến cho cái người này muốn gặp mình. Yeah, so you need to design the script based on 2 very important compelling reasons Vậy that thì people will buy. mình cần phải thiết kế những cái kịch bản dựa trên 2 cái lý do thuyết phục mà thường người ta sẽ mua. I call it the hot buttons. Tôi gọi cái này đó chính là cái điểm nóng. You must understand what is the reason that people will buy, you know? Các bạn cần phải hiểu rằng là đâu là cái lý do mà người ta sẽ mua. So there are 2 reasons that people will give you an appointment, right? Vậy thì sẽ có 2 cái lý do mà người ta sẽ cho bạn cái cuộc hẹn. One is greed. Một cái lý do đầu tiên đó chính là lòng You tham. know that when people are greedy, Bạn biết không, khi mà con người ta có cái lòng tham, like they want to be a millionaire, ví dụ như người ta muốn trở thành triệu phú, they wanted a lot. người ta muốn rất là nhiều. So this is greed, right? Vậy thì đây chính là cái lòng tham. And you know that when people are greedy, they will like you know, when somebody comes to you and says, I will show you, I can give you an investment plan that give you 100% return every year. Would you be interested? Vậy thì ví dụ như là tôi biết cái người này người ta có lòng tham, thì tôi nói rằng là tôi có thể cung cấp cho bạn một cái dịch vụ, một cái kế hoạch về tài chính, một cái kế hoạch đầu tư mà nó sẽ đưa cho bạn 100% lợi nhuận, thì bạn có hào hứng hay không? And I'm sure you have got friends that come to you and say, you know, you've put 5,000 into this account. Every month they give you 3% to 5%. Vậy thì cũng có một số những cái người bạn nói với bạn rằng là nếu mà đặt khoảng 5.000 đô vào trong cái tài khoản này, tháng nào người ta cũng trả lại cho bạn khoảng 3% hoặc 5%. Or some money game even give you up to 10%. Và một số cái money game ấy nó còn thậm chí đưa cho bạn 10%. Even Warren Buffett, 1 year only do about 17%, no? Vậy thì có nghĩa rằng là kể cả Warren Buffett thì một năm ấy cũng chỉ làm được 17% mà thôi. Wow, your friend must be more than Warren Buffett. Và cái người bạn của bạn ấy chắc còn phải tốt hơn Warren Buffett. But you believe, Nhưng mà bạn tin. And you believe you got trapped. Khi mà bạn You tin lost như all thế, your money. bạn tin như thế thì bạn bị lừa và bạn mất tiền. And it's a strange thing. Và đấy là một cái điều kỳ lạ. When people get cheated, they get cheated all the time. Khi mà người ta bị lừa một lần thì người ta cứ bị lừa như thế á. So you see, greed is a very thing that people trigger to believe in something and to buy. Vậy thì bạn thấy đấy, cái lòng tham nó là một cái thứ gì đó mà khiến cho người ta tin vào cái gì đó và người ta sẽ mua. On the other hand, Còn ở mặt khác, the gain.
có một cái gọi là cái lợi ích. For example, I speak with John. Ví dụ như khi mà tôi nói với John, I say, John, tôi nói John, if you take my solutions or my products and services, nếu mà bạn sử dụng cái sản phẩm dịch vụ của tôi, I can assure you that your productivity will gain by or will increase by 30%. tôi có thể đảm bảo rằng là cái hiệu suất của bạn có thể tăng lên ít nhất là 30%. So to John, Vậy thì đối với John, wow, can gain 20-30%. I don't mind listening. có thể là đạt được cái lợi ích là khoảng 30-40% hả? Tôi ok, tôi có thể lắng nghe. People want to see the gain, Người ta muốn nhìn thấy những cái lợi ích, or they want something hoặc là người ta muốn cái gì đó, reasonable or unreasonable. kể cả là thuyết phục hay là không thuyết phục. And of course, on the other hand, Và tất nhiên là còn ở mặt khác, people buy because they need it, người ta mua bởi vì là người ta cần nó, because they love themselves. bởi vì là người ta yêu bản thân họ. They have so much pain, no? Người ta có rất là nhiều những cái nỗi đau. For example, I got to wait for taxi for so long. Ví dụ như là tôi cần phải đợi taxi rất là lâu. That's why thank God got Grab. Thì đấy là lý do, trời ơi, cảm ơn trời, bởi vì là đã có Grab rồi. Grab, I'll call first before then you comes, no, and pick me up from my doorsteps, no? Và thực sự ấy, khi mà có Grab ấy tiện lợi là người ta đã gọi tôi, người ta gọi chúng ta trước khi mà chúng ta có thể là đi ra gặp họ. Wow, it really take care of my pain, Thực sự ấy là nó đã giải quyết được cái nỗi đau của tôi. or I love my family. Hoặc là tôi yêu cái gia đình của tôi. I love myself. Tôi yêu bản thân tôi. I buy something for them. Tôi mua một thứ gì đó cho họ. So there are the only two reasons that people will buy or give you an appointment. Vậy thì đây chính là hai cái lý do mà người ta sẽ mua hoặc là người ta cho bạn cuộc hẹn. So ladies and gentlemen, I want to ask you, Vậy thì thưa quý vị và các bạn, tôi muốn hỏi bạn, is it easy to sell a greed or to sell love? vậy thì nó dễ dàng để có thể là bán cái lòng tham hay bán tình yêu? When you design an approach script, Khi mà các bạn mà thiết kế một cái kịch bản tiếp cận, comment please. tôi xin các bạn hãy comment. Long time, is it? Nếu nó sẽ dễ dàng hơn nếu mà chúng ta tiếp cận theo cái kiểu lòng tham Or tình yên à? hay là tiếp cận theo cái kiểu tình yêu. Yeah, tình yêu, right? Now think very carefully, yeah? Vậy thì nghĩ thật là kỹ. You only need to design one, you got to design your script. Bạn cần phải thiết kế cái kịch bản của bạn. Alright, when you design your script, Khi mà các bạn thiết kế cái kịch bản, you need to design which strategy you wanted to use. khi các bạn cần phải quyết định rằng là đâu là cái chiến lược mà mình sẽ sử dụng. Yeah, so when you design your script, like I keep saying that you need to think about the psychologies of people. Why people want to buy from you or want to meet up with you. Vậy thì khi mà các bạn thiết kế cái kịch bản ấy, các bạn cần phải biết rằng là cái tâm lý tại sao người ta mua từ bạn. Yes, most of the time we wanted to focus on greed. Và bên cạnh đó tôi có thể nói rằng là hầu hết thời gian người ta thiết kế kịch bản gọi điện thì người ta sẽ nói dựa trên cái lòng tham. Because people wants a lot of things. Bởi vì là con người mà muốn rất là nhiều thứ. People wants the gain. Người ta muốn những cái lợi ích. And remember, I called John. Và hãy nhớ rằng tôi gọi John. I only got 1 minute to make him say yes to me, you know. Tôi chỉ có 1 phút để có thể là khiến cho anh ấy nói có với tôi thôi. So if you talk about love, Vậy thì nếu mà chúng ta mà nói về tình yêu ấy, you will take a long time, thì nó sẽ tốn nhiều thời gian. to explain to him that look here, you know, this one will do this, that one, no. So in the end, you never. Em cũng dùng mạng 4G. Thầy Khả với Ngọc Hà phí ao rồi. Thầy Khả out phải tầm 20 phút trước rồi. Mất tiếng, chưa chia sẻ tiếng anh Tuấn Anh ơi. Chắc thầy Khả đi giải quyết việc biên giới hả? Chỉ có 4 cái sự từ chối đấy và các bạn có thể nghĩ thôi. Remember that my attitude is that John
will not have more than 4 objections. Hãy nhớ rằng là cái thái độ của tôi đó chính là John không thể nào có nhiều hơn 4 cái sự từ chối này đâu. John cannot be smarter than I. John không thể nào mà thông minh hơn tôi And được. that's my attitude. Thì đấy là cái thái độ của tôi. When I started in my career, I have got the whole ending objection in front of me. Khi mà tôi đã bắt đầu trong cái sự nghiệp của tôi thì tôi đã có tất cả những cái kịch bản để có thể xử lý cái sự từ chối rồi. And every time John say I'm not interested. Và mỗi cái lần mà John nói rằng là tôi không có hứng thú. Yeah, look. Oh, no need. So I handle the no need. No. Và sau đó là tôi nhìn vào cái kịch bản, tôi thấy rằng cái này thuộc về kiểu không cần vậy thì Oh, tôi John, xử lý không cần. I'm sure you will not be interested in something you have not seen before. That's the reason why people like me go around talking to people like you, no? John đúng rồi, bạn không thể nào mà bạn hứng thú với những cái gì mà bạn chưa có từng thấy, bạn chưa có từng biết. Đấy là lý do tại sao mà những cái người như tôi ở đây để nói chuyện với bạn. No time. Hoặc là người ta không có thời gian Oh, John, I'm sorry I suggested the wrong time. John xin lỗi bởi vì đã gợi ý cái khoảng thời gian sai. Can I see you the next day at 2 o'clock, 4 o'clock? Liệu rằng là ngày kia được không? Tôi có thể gặp bạn vào 2 giờ hay là 4 giờ? No money. Cái này không có tiền Oh, you'll be surprised. Everybody feels like you too. Cho nên là bạn sẽ ngạc nhiên đó, bởi vì là tất cả mọi người đều nghĩ như bạn. But after they met me, Nhưng mà sau khi mà họ gặp tôi, they felt differently. họ cảm thấy rất là khác. Right? It has never been a budget. Nó không bao giờ là cái vấn đề của cái ngân sách cả. Because many of them found that this idea can actually increase their productivity by 20 to 30%. Bởi vì là nhiều người trong số họ thực sự đã nhận thấy rằng là cái này nó có thể tăng cái hiệu suất của họ lên ít nhất là 20 đến 30%. John, can I see you at 2 o'clock, 4 o'clock? Cho nên là liệu là ngày mai tôi có thể hẹn gặp bạn vào 2 giờ được không hay là 4 giờ? You know that there's a whole script in front of me, you know? Vậy thì bạn thấy đấy, tất cả những cái kịch bản đấy nó đều ở trước mặt tôi. Sometimes I feel like, John, wait, no need to give me objection already. I send the objection, answering objection script to you, no? Và nhiều khi là tôi còn muốn nói rằng là John là không cần phải đưa ra cái sự từ chối với tôi đâu. Nếu mà bạn cần thì tôi gửi cho bạn cả cái kịch bản từ chối, bản mà tôi xử lý từ chối. Just give me the appointment, John. Chỉ cần là đưa cho tôi cái cuộc hẹn thôi, John You know that sometimes when the prospects get very friendly with you. Và bạn biết không, khi mà một số những cái người khách hàng tiềm năng ấy mà người ta thân thiện với bạn. Yeah, so you can be joke a little bit, Và mình có thể là mình đùa một chút với họ. Now this will be the 4 objections that normally you need to handle. Vậy thì đây chính là 4 cái sự từ chối mà thường là các bạn sẽ phải xử lý. So let me ask you, out of the 4, Vậy thì để tôi hỏi bạn, ở trong 4 cái sự từ chối này, which one is the hardest objections to handle? đâu là cái lời từ chối khó nhất để có thể là xử lý? No money, no need, no time, or don't believe. Không có tiền, không cần, không có thời gian hay là không tin? Please comment. Vậy thì comment cho tôi. Yes. Yes, you are right that the more difficult objections to handle is don't believe. Vậy thì đúng vậy, các bạn đã đúng khi mà các bạn nói rằng là cực kỳ là khó, để nó sẽ khó hơn khi mà chúng ta phải xử lý những cái người nói là người ta không có tin. Because when you don't believe means you don't trust. Có nghĩa rằng là không có tin ấy, có nghĩa là người ta không có sự tin cậy. So when you don't trust, that's where the problem, right? Vậy thì khi mà không có cái sự tin tưởng như thế thì đấy là cái vấn đề. They don't believe in you because they may come across somebody that scam somebody before. Người ta không có tin vào bạn bởi vì là có thể là cái người này người ta đã trải qua một số cái người lừa họ trước đây rồi. Or he got cheated before. Người ta bị lừa, hoặc một số những cái người mà người ta là kiếm tiền từ họ rồi. So this experience may make him feel that, hey, I don't want to talk to salespeople. Vậy thì cái kinh nghiệm đấy của người ta ấy, khiến cho người ta cảm thấy rằng tôi không muốn nói chuyện với những cái người bán hàng. So normally what we wanted to do is, John, when you say that you don't believe because you feel that you don't have time or you don't need. Vậy thì khi mà John nói rằng là bạn không có tin ấy, thì có phải là bởi vì là bạn không tin hay là bạn không có thời gian? Or you feel that the return or the money you don't have the budget yet. Hay là bạn nghĩ rằng là hay là bạn nghĩ rằng là bạn không có tiền? So I wanted to distract him to be able to answer the other 3 questions. Vậy thì thường hay là tôi sẽ có thể là khiến cho anh ấy trả lời từ không tin để có thể là tiến tới trả lời từ 3 cái là không có tiền hoặc không cần hoặc không có thời gian. Yes, so that's how I do it. Vậy thì đấy là cái cách mà tôi làm nó. Alright, so with this in mind, you must understand the psychologies of why people will buy. Vậy thì với cái điều đó thì bạn có thể hiểu được về cái tâm lý của người ta, tại sao người ta mua hàng. 2 reasons, greed and love. 2 cái lý do, lòng tham và tình yêu. 4 reasons that they won't give you the appointment. 4 cái lý do mà người ta không cho bạn cái cuộc hẹn. No money, no need, no time, don't believe. I remember Không that. có tiền, không cần, không có thời gian và không tin, hãy nhớ. Yes, and with this in mind. Và với cái điều đó. Now I want to quickly give you an idea of the reason why we sometimes it's very difficult to design a standard script
for warm, hot, and sure close. Huh? Vậy thì tôi muốn đưa cho các bạn một cái ý tưởng, một cái phần này thật là ngắn thôi, rằng là nhiều khi có cái sự khác biệt khi mà chúng ta thiết kế những cái kịch bản để gọi cho cái khách hàng nóng, ấm, lạnh và chắc chắn chốt. Just now I just showed you a script on cold call to warm. Vậy thì vừa rồi là tôi vừa chia sẻ với các bạn một cái kịch bản từ những cái người lạnh cho đến cái người ấm. When you call hot leads, Khi mà các bạn gọi một cái người nóng ấy, it's very different already, ma. thì nó rất là khác rồi. Because you know the person. Bởi vì là bạn đã biết cái người này. Maybe with the way you talk to John are different, no? Có thể là cái cách mà bạn nói chuyện với John nó sẽ khác đi. You call John, brother. Mình sẽ gọi John là, ê, người anh em. Hey, let's meet lah. You straight away get to the point. Ê, gặp nhau nha. Bạn nếu mà nói chuyện với John như thế thì bạn ngay lập tức đi vào vấn đề. Sometimes sure close don't even need to. Và nhiều khi cái người chắc chắn chốt còn không Just cần. go to the house and make presentation. Chỉ có là đi đến nhà của họ và sau đó là thuyết trình. Alright, so that's the reason why when you design a script, Thì đấy là lý do tại sao khi mà các bạn thiết kế cái kịch bản, on when you prepare to make an approach, hoặc là các bạn chuẩn bị để có thể tiếp cận, you need to think about the step, thì các bạn cần phải nghĩ về những cái bước. because the step will guide you towards making appointments. Bởi vì là những cái bước đấy nó sẽ dẫn dắt, nó sẽ các bạn để có thể là đến cái cuộc hẹn gặp. Or preparing John to actually listen to you more. Hoặc là có thể chuẩn bị John để có thể là lắng nghe từ bạn nhiều hơn. So some of the very important things that you must do throughout the 7 process. Vậy thì một trong những cái điều cực kỳ quan trọng mà các bạn cần phải làm thông qua những cái quá trình này. Remember this. Hãy nhớ cái điều này. Every time you pick up a call, Mỗi cái lần mà các bạn gọi điện smile. thì hãy mỉm cười. Very important to smile. Huh? Cực kỳ quan trọng để mỉm cười. You'll find that actually cold and warm is a very important strategy. You must smile before you talk. Và bạn cần phải cảm thấy rằng là cái điều này cực kỳ là, cái chiến lược này cực kỳ là quan trọng. Các bạn cần phải cười trước khi mà các bạn nói. Whereas for the hot leads and the sure, you don't need to, ma. Và có thể là đối với những người mà nóng hoặc là người chắc chắn chốt thì mình không có cần nhiều. You can start off differently. Mình có thể bắt đầu nó khác đi. For example, you call John. Hoặc là mình gọi John. Before you say no, don't make me angry. Và trước khi mà bạn nói không ấy thì đừng làm tôi giận nha. Right? So something like that, no? Có thể là nói một số So thứ đùa như because thế. John is my buddy, he's very sure close, I don't care. Bởi vì là John là cái người bạn thân thiết của tôi, anh ấy đã rất là chắc chắn đối với tôi rồi, tôi không có quan tâm. So you play with him. Vậy thì tôi chơi đùa với anh ấy. Now, when you introduce yourself, Vậy thì khi mà các bạn giới thiệu bản thân, I always say, tôi luôn luôn nói make sure that your pitch, đảm bảo rằng là cái tông giọng của bạn, your tonality, những cái giọng nói, những cái cao độ, you know that the way we talk. bạn biết rằng là cái cách mà chúng ta nói chuyện. Remember, 38% come from your pitch and your tonality, your tone of your voice. Yeah, 38. Vậy thì hãy nhớ rằng là khi mà các bạn nói thì 38% nó đến từ cái giọng nói của bạn. So it is important to try to, slow down a little bit. Vậy thì nó cực kỳ quan trọng để chúng ta có thể cố gắng chậm rãi hơn một chút. For example, when you introduce yourself. Ví dụ như là khi mà chúng ta giải thích, chúng ta giới thiệu bản thân. John, I'm Kenbay from ABC companies. Tôi là Kenbay đến từ công ty ABC. When you slow it down. Vậy thì khi mà các bạn mà nói nó chậm lại một chút. Two things. Sẽ có hai thứ. It shows that you are a bit more professional because you're cool. Thì nó sẽ cho người ta thấy rằng là bạn chuyên nghiệp hơn bởi vì là bạn giữ được cái sự lạnh lùng. And it projects a certain kind of confidence. Và nó sẽ đưa cho người ta thấy rằng là bạn tự tin. When you slow down and you lower down your voice a little bit. Và khi mà bạn chậm lại, bạn chậm cái giọng của bạn nó chậm hơn một chút. And then remember. Và hãy nhớ rằng when you ask John, can I have a minute of your time? Và khi mà mình nói John rằng là liệu tôi có thể xin một vài phút để nói chuyện với bạn được không? Particularly for the cold. Đặc biệt là đối với cái người lạnh. Not so much of the warm because you already know. Còn cái người nóng ấy, thì cái người ấm thì cũng không cần phải quá nhiều bởi vì chúng ta đã biết rồi. Very important. Cái này cực kỳ là quan trọng. Because you want to catch his attention for just 1-2 minutes. Bởi vì là mình muốn là giữ được cái chú ý của anh ấy trong vòng một vài phút thôi. You want his attention. Mình muốn là anh ấy chú ý. And the next thing is that remember the purpose of calling, the greed and the love strategy. Và cái tiếp theo cực kỳ quan trọng đó chính là chúng ta sử dụng cái chiến lược gọi điện, lòng tham hoặc là tình yêu, nói về cái mục đích của cuộc gọi. When you make an appointment, khi mà chúng ta hẹn gặp, chúng ta the most important thing is to make an appointment to arouse interest
and to conduct your winning phase of your sales. Và cái điều cực kỳ quan trọng ở đây đó chính là chúng ta phải hẹn gặp để có thể là khơi gợi hứng thú và để có thể là tiếp tục được để chiến thắng được cái cuộc bán hàng này. And when you handle objections, Và khi mà chúng ta có những cái sự từ chối, no money, no need, no time, don't believe. chúng ta cần phải xử lý, không có tiền, không cần, không có thời gian, không có You tin. you know that but for the cold you tend to handle more. Và chúng ta cần phải biết được rằng đối với những cái người lạnh ấy thì chúng ta cần phải xử lý nhiều hơn. For the warm, you also handle all. Còn cái người ấm ấy thì chúng ta cũng phải xử lý tất cả. As you reduce to the hot, Nhưng mà nếu mà chúng ta chuyển đến những cái người nóng ấy you realize that the belief has gone, thì bạn mới nhận ra rằng là cái niềm tin ấy nó không ở đấy nữa, bởi vì Right. là người ta tin rồi. and you're left with the 3 other objections Và nó chỉ còn là 3 cái sự từ chối còn lại thôi. and a sure close Và còn cái người chắc chắn chốt is to make sure that he or she see the benefits là đảm bảo rằng là anh ấy hoặc cô ấy nhìn thấy cái lợi ích and be able to take care of the money part. và có thể là lo được cho cái phần về tiền bạc. And of course, when you want to reaffirm your appointments, Và khi mà các bạn muốn xác nhận lại cái cuộc hẹn của mình you want to be as professional as possible. thì các bạn cần phải thực sự là chuyên nghiệp. Very important to make sure that you reinforce the appointment for cold and hot leads. Cực kỳ là quan trọng là bạn cần phải xác nhận lại cái cuộc hẹn đối với những cái người lạnh và người ấm. Remember, don't hang up the phone quickly. Hãy nhớ rằng đừng có cúp máy vội. Make sure that you reaffirm the importance of the appointment. Đảm bảo rằng là các bạn phải xác nhận lại cái lịch hẹn. All right, and with this in mind, Và với cái điều đó, I hope that today you have enjoyed this sessions of making approach. tôi hy vọng rằng là các bạn thật sự tận hưởng cái bài học ngày hôm nay về cái việc tiếp cận của chúng ta. All right, and remember the diaries. Và hãy nhớ về cái nhật ký của chúng ta. Remember that you need to reflect on all this pointer that we shared this morning. Hãy nhớ rằng chúng ta cần phải phản ánh vào tất cả những cái điểm mà chúng ta vừa mới chia sẻ với nhau buổi sáng ngày hôm nay. Think about when you should apply it. Nghĩ về cái việc là khi nào thì các bạn sẽ áp dụng. Who do you want to apply with? Khi các bạn muốn áp dụng với ai nữa? How do you want to do it? Và các bạn muốn áp dụng như thế nào? Call up your colleagues Gọi những người đồng nghiệp của mình and run through the 7 steps. và nói qua cho họ về 7 cái bước. Man, try and try to write a script together. Cố gắng để có thể là thiết kế cái kịch bản cùng với nhau. And remember that we are talking about learning how to fish. Và hãy nhớ rằng là chúng ta đang dạy cái cách để có thể là câu cá. If you want to learn how to fish, write your own script. Nếu mà các bạn muốn biết cái cách để câu cá thì hãy viết lên cái kịch bản của riêng bạn. Because I was thinking of giving you script. Bởi vì là tôi cũng nghĩ về cái việc để tôi đưa cho bạn cái kịch bản. But the best thing is to try to learn how to build your own script. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái điều tuyệt vời nhất đây vẫn là các bạn tự viết. Alright, so this is how the session go today, ladies and gentlemen. Vậy thì đây chính là cái bài học của chúng ta ngày hôm nay, thưa quý vị và các bạn. I hope you have enjoyed the session today Tôi hy vọng rằng là các bạn thật sự tận hưởng bài học này and has given you a great start for the day. và hy vọng rằng là tôi đưa cho các bạn một cái sự khởi đầu tuyệt vời trong một cái ngày mới. Alright, with this, thank you everyone for your attention. Và với cái điều đó, cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều vì